Bệnh cầu trùng là do cầu ký sinh trùng Emeria gây ra. Chúng ký sinh trong nội bào nguyên sinh của tế bào biểu mô ruột, gây phá hủy tế bào ruột, ảnh hưởng trực tiếp tới chức năng của đường ruột. Với triệu chứng phổ biến là tiêu chảy và nhiễm trùng kế phát tại các vị trí ruột bị tổn thương, gây ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất kinh tế, sức khỏe và tính mạng của vật nuôi. Vì vậy, hôm nay Dr. Pet sẽ cùng quý vị đi tìm hiểu kỹ hơn về bệnh cầu trùng trên cừu để quý vị có thể phòng tránh bệnh này hiệu quả nhất. Theo thống kê, có 13 loài Emeria lây nhiễm trên cừu, nhưng ở cừu chỉ có 2 loài được biết đến là gây bệnh, đó là Emeria grandalis và Emeria ovinoidalis. Cả hai loài này đều được tìm thấy ở hồi tràng, nhưng Emeria ovinoidalis cũng xuất hiện ở manh tràng và kết tràng. Cả hai đều làm suy yếu khả năng hấp thụ dinh dưỡng của ruột, gây ra tiêu chảy. Emeria ovinoidalis cũng làm hỏng khả năng tái tạo của tế bào ruột, do đó gây ra bệnh nghiêm trọng hơn và kéo dài hơn. Bệnh cầu trùng thường gặp nhất ở cừu non từ 2 đến 8 tuần tuổi, đạt đỉnh điểm từ tuần thứ 5 đến tuần thứ 6 khi chúng bắt đầu ăn cỏ. Vòng đời phức tạp của Emeria ở cừu mất từ 2 đến 3 tuần để hoàn thành. Emeria thải ra ngoài môi trường cùng phân, nang bào tử không gây nhiễm cho đến khi chúng hình thành bào tử. Quá trình này cần vài ngày trong điều kiện nhiệt độ và độ ẩm phù hợp. Nang bào tử tương đối kháng với các thuốc khử trùng thông thường, nhưng bị tiêu diệt ở nhiệt độ khô hoặc nhiệt độ trên 55 đến 60 độ C. Khi cừu ăn phải thức ăn hoặc nước uống chứa bào tử gây nhiễm, khi vào đến ruột chúng sẽ xâm nhập và nhân lên nhanh chóng. Emeria grandalis sẽ lây nhiễm ở hồi tràng, nhưng Emeria ovinoidalis có thể lây nhiễm ở manh tràng và kết tràng, có thể dẫn đến tiêu chảy và phân có thể lẫn máu. Dấu hiệu lâm sàng khi cừu bị mắc bệnh cầu trùng là cừu trở nên yếu ớt, ít vận động, thường nằm nhiều hơn bình thường, chậm lớn, chán ăn, sụt cân nhanh chóng, mất nước và có thể suy kiệt rồi chết. Cừu bị tiêu chảy, phân lỏng, có thể có mùi hôi và chứa chất nhầy hoặc có thể lẫn máu. Bệnh cầu trùng có thể gây ra hiện tượng thiếu máu, biểu hiện qua niêm mạc mắt, miệng nhợt nhạt. Về bệnh tích, tùy thuộc vào nguyên nhân gây bệnh là Emeria grandalis hay Emeria ovinoidalis và phụ thuộc vào giai đoạn diễn biến của bệnh mà có những bệnh tích tổn thương niêm mạc ruột ở cấp độ khác nhau, có thể phù nề, viêm, xuất hiện nốt hoại tử. Kiểm tra mô học cho thấy teo nhung mao và tăng sản hốc, viêm dạ múi khế, phù nề, xuất huyết, xuất hiện các nốt hoại tử trên niêm mạc dạ múi khế. Để phòng bệnh, quý vị cần vệ sinh chuồng trại sạch sẽ, đảm bảo chuồng trại luôn khô ráo, thoáng mát, đặc biệt là khu vực chuồng nuôi cừu non. Ủ phân để tiêu diệt trứng cầu trùng, hạn chế chăn thả ở các khu vực nước trũng, đầm lầy. Giữ mật độ nuôi cừu hợp lý, tránh nuôi với mật độ quá đông để giảm nguy cơ lây nhiễm. Cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng, vitamin và khoáng chất để tăng cường sức đề kháng cho đàn cừu. Dùng Tonchacopam liều 3 đến 4 ml trên 10 kg thể trọng. Dùng liều duy nhất để phòng bệnh khi cừu chuẩn bị tập ăn cỏ. Để điều trị bệnh, cần cách ly cừu bị bệnh để điều trị đạt hiệu quả cao. Quý vị có thể dùng các loại thuốc có thành phần như Tonchazuzin hoặc Amprolium. Ở đây chúng tôi khuyên quý vị nên dùng các sản phẩm như Tonchacopam với liều 3 đến 4 ml trên 10 kg thể trọng, dùng trong 1 đến 2 ngày. Sản phẩm có vỏ xịt nên rất dễ dàng sử dụng. Hoặc sử dụng sản phẩm Amprocop VKF với liều 5g trên 25 đến 50 kg thể trọng, dùng liên tục trong 5 ngày. Trường hợp cừu bị tiêu chảy, mất nước, cần bổ sung điện giải để cừu nhanh hồi phục. Có thể dùng sản phẩm như Castrolife với liều 1g trên 5 kg thể trọng, dùng trong 5 đến 7 ngày. Nếu cần thiết, trong trường hợp tiêu chảy nhiều máu thì bổ sung thêm vitamin K cho cừu để cầm máu. Trường hợp bị bội nhiễm, kế phát với các bệnh khác, sử dụng kháng sinh như Amoxin 150LA hoặc Biocillin 150LA kết hợp với chăm sóc nuôi dưỡng tốt để điều trị bệnh. Vừa rồi, chúng tôi đã chia sẻ đến quý vị bệnh cầu trùng trên cừu và cách phòng trị bệnh hiệu quả. Chúc quý vị chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại!